Phùng Thiệu Phong tiết lộ cuộc sống làm cha đơn thân, 6 năm sau ly hôn, anh xúc động bày tỏ tình yêu thương dành cho con trai. Xiang Xiang 7 tuổi trở thành chỗ dựa vững chắc của anh. Cặp đôi ly hôn được kính trọng nhất trong làng giải trí Trung Quốc lại che giấu tình yêu thương cha con cảm động nhất. Phùng Thiệu Phong mới đây đã công khai chia sẻ về cuộc sống thường nhật của mình với tư cách là một người cha đơn thân. Khi nhắc đến con trai 7 tuổi, Xiang Xiang, anh lập tức rưng rưng nước mắt, nghẹn ngào nói: "Bố yêu con rất nhiều." Một câu nói đã khiến cả cộng đồng mạng xúc động. Họ chính thức tuyên bố ly hôn vào năm 2021, tròn 5 năm trước. Cặp đôi màn ảnh một thời đã chia tay trong hòa bình, không có bất kỳ mâu thuẫn hay tranh chấp công khai nào. Mối liên hệ duy nhất của họ là con trai, Xiang Xiang. Giờ đây, con trai họ đã 7 tuổi, đang học tiểu học và đã trở thành điểm tựa vững chắc nhất cũng như chỗ dựa tinh thần mạnh mẽ nhất của Phùng Thiệu Phong. Những năm gần đây, Phùng Thiệu Phong rõ ràng đã giảm bớt công việc, tập trung dành thời gian cho con trai. Anh tự mình lo liệu mọi việc, từ đón con đi học, đưa con đi khám bệnh đến những tương tác giữa cha con, bù đắp lại thời gian đã mất. Chàng công tử đào hoa một thời đã hoàn toàn biến thành một người cha đơn thân điềm đạm và đáng tin cậy. Ánh mắt và trái tim anh chỉ tràn ngập tình yêu thương dành cho con trai. Khi được hỏi về cách làm cha mẹ tốt, Phùng Thiệu Phong xúc động, mắt đỏ hoe và anh thành tâm sửa lại: "Tôi là một người cha." Anh nói rằng việc có con trai muộn màng khiến anh trân trọng từng khoảnh khắc bên con, giao tiếp với con trai một cách bình đẳng và cố gắng hết sức để mang đến cho con sự đồng hành chất lượng cao. "Tôi rất yêu con trai mình và trân trọng từng khoảnh khắc bên con." Câu nói giản dị này gói gọn sự ngọt ngào xen lẫn cay đắng và dịu dàng của 5 năm làm cha đơn thân. Sau khi ly hôn, anh và Triệu Lệ Dĩnh duy trì mối quan hệ nuôi dạy con cái đáng ngưỡng mộ và hòa thuận. Họ không nói xấu, gây rối hay lợi dụng danh tiếng của con để PR. Họ phân chia trách nhiệm, một người tập trung vào việc chăm sóc con cái hàng ngày, trong khi người kia dành toàn tâm toàn ý cho sự nghiệp, dành trọn tình yêu thương cho con trai. Phùng Thiệu Phong của quá khứ là một tay chơi quyến rũ trên màn ảnh, Phùng Thiệu Phong của hiện tại là một người cha hết mực yêu thương con cái ngoài đời thực. Cuộc hôn nhân kết thúc, nhưng tình cảm gia đình vẫn bền chặt. Ở tuổi 47, cuối cùng anh đã tìm thấy hạnh phúc và sự thuộc về đích thực bên cạnh con trai mình. Ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong, một bước ngoặt đầy phẩm giá giữa sự khác biệt về giai cấp và tính cách. Cuộc hôn nhân từng gây tranh cãi gay gắt trên mạng được cho là cách Triệu Lệ Dĩnh lợi dụng ra thế giàu có của Phong Thiệu Phong để có thêm nguồn lực. Tuy nhiên, chỉ sau 2 năm rưỡi, Triệu Lệ Dĩnh đã kiên quyết ly hôn, chủ động từ bỏ ý định dùng hôn nhân làm đường tắt và theo đuổi con đường riêng của mình. Sau ly hôn, sự nghiệp của cô thăng tiến vượt bậc, nhanh chóng trở thành nữ diễn viên hàng đầu trong ngành giải trí Trung Quốc đại lục, hoàn toàn rũ bỏ mác phụ thuộc. Cuộc hôn nhân tưởng chừng dựa trên nguồn lực này không kết thúc vì sự cạn kiệt nguồn lực mà là vì tâm hồn của họ dần xa cách trong quá trình trưởng thành, cuối cùng dẫn đến ngã rẽ. Năm 2018, vào ngày sinh nhật lần thứ 31 của Triệu Lệ Dĩnh, cô và Phong Thiệu Phong cùng đăng tải giấy chứng nhận kết hôn, gây ra nhiều tranh luận trên mạng. Thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh, một nữ diễn viên đang chật vật mưu sinh xuất thân từ nông thôn, đã vươn lên đỉnh cao của ngành giải trí nhờ nỗ lực không ngừng và sự chăm chỉ, được công nhận rộng rãi về khả năng diễn xuất. Tuy nhiên, cô vẫn khao khát vượt qua những giới hạn hiện tại và tìm kiếm nhiều nguồn lực và cơ hội chất lượng cao hơn. Mặt khác, Phong Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình giàu có, sở hữu nền tảng vững chắc cùng với nguồn lực ổn định và danh tiếng cao, đảm bảo vị trí của anh trong ngành. Nhiều người tin rằng cuộc hôn nhân của họ là một sự sắp đặt đôi bên cùng có lợi. Triệu Lệ Dĩnh mang lại danh tiếng cho Phong Thiệu Phong, trong khi Phong Thiệu Phong cung cấp cho cô nguồn lực và sự hỗ trợ cần thiết, một sự kết hợp dường như hoàn hảo và đôi bên cùng có lợi. Tuy nhiên, hôn nhân phức tạp hơn nhiều so với việc chỉ đơn thuần trao đổi nguồn lực. 2 năm rưỡi sau, công ty quản lý của họ đã ra thông báo ly hôn, viện dẫn lịch trình bận rộn và cam kết duy trì tình bạn là lý do duy nhất mà không gây ra sự xáo trộn lớn. Mặc dù mọi thứ có vẻ yên bình, nhiều người vẫn băn khoăn, nếu họ đến với nhau vì lợi ích chung, tại sao họ lại quyết định không tiếp tục cuộc hôn nhân? Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã không chọn cách thỏa hiệp. Sau ly hôn, cô không chỉ đạt đến đỉnh cao sự nghiệp mà còn giành được nhiều giải thưởng danh giá cho hàng loạt tác phẩm xuất sắc, hợp tác với các đạo diễn hàng đầu, thường xuyên nhận được các hợp đồng quảng cáo cao cấp và chứng kiến khối tài sản ròng tăng vọt, thực sự trở thành một nhân vật quan trọng và quyền lực trong ngành giải trí Trung Quốc đại lục. Nguyên nhân dẫn đến cuộc ly hôn này không phải là sự cạn kiệt nguồn lực mà là sự không tương thích cơ bản về tính cách và con đường sự nghiệp của cả hai. Triệu Lệ Dĩnh đã tự mình vươn lên từ con số 0, sở hữu một tính cách kiên cường và cứng rắn. Cô coi sự nghiệp là nền tảng cho sự tồn tại của mình. Vì công việc, cô có thể chịu đựng được những khó khăn khi làm việc trên dây và không bao giờ dễ dàng bỏ cuộc, thậm chí nhanh chóng trở lại làm việc chưa đầy 1 năm sau khi sinh con, thường xuyên làm việc không ngừng nghỉ. Sự kiên cường và tinh thần chiến đấu này đã giúp cô vượt qua nghịch cảnh, nhưng nó cũng trở thành một vực sâu không thể vượt qua giữa cô và Phong Thiệu Phong.
Sự đấu tranh của cô là động lực thúc đẩy, nhưng nó cũng định đoạt những khác biệt giữa cô và Phong Thiệu Phong. Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình giàu có, sở hữu tính cách hiền lành và dễ chịu, luôn ưu tiên sự ổn định và bình yên trong cuộc sống. Anh khao khát được dành mọi khoảnh khắc ấm áp bên người mình yêu thương. Phùng Thiệu Phong đã bộc lộ sự yếu đuối của mình trên truyền hình, thường xuyên thỏa hiệp khi đối mặt với vấn đề, thậm chí có lần hỏi Triệu Lệ Dĩnh với vẻ bối rối, em thật sự yêu anh hay chỉ muốn kết hôn thôi? Nỗi khao khát tình cảm mãnh liệt này trái ngược hoàn toàn với cách tiếp cận cuộc sống đặt sự nghiệp lên hàng đầu của Triệu Lệ Dĩnh. Giá trị gia đình của Phùng Thiệu Phong quy định rằng con dâu nên ưu tiên gia đình, trong khi Triệu Lệ Dĩnh tin tưởng vững chắc rằng phụ nữ không nên phụ thuộc vào ai và phải tự lập. Thực tế hơn, con đường sự nghiệp của họ dần chuyển từ cùng có lợi sang phát triển độc lập. Vào thời điểm kết hôn, thu nhập hàng năm của Triệu Lệ Dĩnh vượt xa Phùng Thiệu Phong. Sau khi ly hôn, cô đã đạt đến đỉnh cao của ngành giải trí với các tác phẩm như Gió thổi nửa mùa hè, chứng minh vị thế không thể thay thế của mình thông qua tài năng diễn xuất. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong phải đối mặt với những ràng buộc từ công ty quản lý do sự sụt giảm độ nổi tiếng của các tác phẩm trong một thời gian. Khi Triệu Lệ Dĩnh không còn phụ thuộc vào ai nữa, cuộc hôn nhân không cân xứng này lại trở thành gánh nặng hơn là chỗ dựa. Trước khi ly hôn, cả hai đã lặng lẽ làm rõ các mối quan hệ kinh doanh và không có tranh chấp tài sản phức tạp. Cách xử lý bình tĩnh và trang trọng này rõ ràng là một quyết định được cân nhắc kỹ lưỡng, chứ không phải là bốc đồng. Trong quá trình ly hôn, không có những lời lẽ cay độc hay cáo buộc vô căn cứ. Ở mỗi ngã rẽ trong cuộc đời, họ đều chọn con đường phù hợp nhất với bản thân và đưa ra lựa chọn đúng đắn nhất. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh có tầm ảnh hưởng đáng kể, trở thành một đại diện quyền lực trong ngành giải trí Trung Quốc, sống tự do hơn và thể hiện ánh hào quang rực rỡ nhất của mình, trong khi Phùng Thiệu Phong tập trung trau dồi kỹ năng diễn xuất, dần dần trở lại trước công chúng thông qua các tác phẩm của mình. Cả hai lặng lẽ cùng nhau nuôi dạy con, kín đáo đón con từ trường và âm thầm ủng hộ con tại các lễ hội chùa chiền, trở thành hình mẫu về việc giữ gìn phẩm giá ngay cả sau khi chia tay trong ngành giải trí. Sự kết thúc của cuộc hôn nhân này không phải là vấn đề ai đúng ai sai, mà là hai người trưởng thành tìm ra cái kết phù hợp nhất cho bản thân dưới áp lực của thực tại. Qua 10 năm nỗ lực, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh rằng sức mạnh lớn nhất của người phụ nữ đến từ chính sức mạnh nội tâm, sự tự tin và lòng dũng cảm kiên định để tiến về phía trước.